Triệu Lệ Dĩnh tổ chức hôn lễ tại trang viên của mình. Câu chuyện tình yêu như cổ tích. Ngày hôm ấy, truyền thông khắp nơi đều hướng về trang viên rộng lớn nằm ở ngoại ô nơi Triệu Lệ Dĩnh quyết định tổ chức hôn lễ trong mơ của mình. Không giống những đám cưới hào nhoáng được tổ chức tại khách sạn sang trọng hay lâu đài cổ kính châu Âu, Triệu Lệ Dĩnh lựa chọn chính không gian mà cô và Phùng Thiệu Phong từng cùng nhau vun đắp để biến nó thành một thiên đường tình yêu đúng nghĩa. Trang viên được bao quanh bởi những hàng cây cổ thụ, phía xa là cánh đồng hoa nở rộ theo mùa, hương thơm dịu dịu lan tỏa khắp không gian. Các nhân viên trang trí đã mất hàng tuần để biến nơi đây thành một khung cảnh như trong mộng. Lối đi trải đầy hoa hồng trắng, ánh đèn vàng dịu dàng buông xuống từ những chùm pha lê treo trên cao, tạo nên một bầu không khí vừa lãng mạn vừa thiêng liêng. Chỉ riêng khung cảnh đã khiến khách mời phải trầm trồ, đây không chỉ là một hôn lễ mà giống như một bộ phim tình cảm cổ tích ngoài đời thật. Trong tiếng nhạc du dương, Triệu Lệ Dĩnh bước ra với chiếc váy cưới tinh khôi, thiết kế riêng bởi một thương hiệu hàng đầu thế giới. Bộ váy ôm sát cơ thể mảnh mai nhưng vẫn tôn lên nét thanh thoát của nữ diễn viên. Chiếc khăn voan dài gần 3 mét tung bay trong gió, khiến mỗi bước chân của cô tựa như một nàng công chúa đang bước ra từ trang sách cổ tích. Ánh mắt mọi người dõi theo, và có lẽ không một ai có thể ngăn nổi tiếng thở dài, quá đẹp, quá xứng đáng. Điều đặc biệt là Triệu Lệ Dĩnh không chọn cách trang điểm cầu kỳ, cô chỉ nhấn nhá vào đôi mắt sáng trong, cùng nụ cười ngọt ngào quen thuộc. Chính sự giản dị ấy lại làm nên sức hút khó cưỡng, khiến cô trở thành một cô dâu không chỉ lộng lẫy, mà còn gần gũi, chân thật đúng như tính cách vốn có của mình. Nếu như sự xuất hiện của Triệu Lệ Dĩnh khiến khán phòng vỡ òa, thì khoảnh khắc chú rể Phùng Thiệu Phong đứng đợi ở cuối lối đi lại làm người ta rưng rưng. Anh mặc bộ vest màu đen cổ điển, nhưng ánh mắt lại là điểm sáng nhất, đôi mắt chan chứa tình cảm, dõi theo từng bước chân của cô dâu. Có người khách mời đã thốt lên, đây không còn là một ngôi sao màn bạc, đây là một người đàn ông thật sự yêu vợ mình. Khi hai người gặp nhau ở cuối lối đi, Phùng Thiệu Phong đã nhẹ nhàng nắm lấy tay Triệu Lệ Dĩnh, ánh mắt họ trao nhau đầy xúc động, dường như trong khoảnh khắc ấy, tất cả những lời hứa, những thăng trầm, những kỷ niệm đều ùa về, hòa quyện thành một ánh nhìn không cần lời. Điều khiến hôn lễ trở nên đặc biệt chính là việc cả hai đã chọn thời điểm hoàng hôn để trao lời thề nguyện. Khi mặt trời dần khuất bóng, ánh sáng vàng cam rực rỡ phủ khắp khu vườn, cả hai đứng trước bàn thờ hoa được kết từ hàng nghìn cánh hồng trắng, trao nhau những lời hứa thiêng liêng. Triệu Lệ Dĩnh nói, em không hứa sẽ là người vợ hoàn hảo, nhưng em hứa sẽ luôn bên anh, cùng anh vượt qua mọi sóng gió. Phùng Thiệu Phong đáp lại, giọng anh run run nhưng kiên định, anh sẽ là bờ vai, là chỗ dựa, và là người bạn đồng hành cả đời. Chỉ cần em muốn, anh sẽ mãi ở đây. Lời thề đơn giản, không hoa mỹ, nhưng chính sự chân thành đã khiến khách mời không kìm được nước mắt. Có người còn nói, đây là giây phút mà cả thế giới đều tin vào tình yêu. Sau phần nghi lễ, khách mời được mời tham dự bữa tiệc ngoài trời, ngay tại khuôn viên rộng lớn của trang viên. Những chiếc bàn dài phủ khăn trắng tinh, trang trí bằng hoa tươi và nến lung linh. Thực đơn được chuẩn bị công phu, kết hợp giữa ẩm thực phương Đông và phương Tây, vừa sang trọng, vừa ấm cúng. Âm nhạc vang lên, không khí trở nên sôi động hơn, nhưng vẫn giữ nguyên sự lãng mạn. Cả hai vợ chồng cùng nhau khiêu vũ dưới ánh đèn, giữa tiếng reo hò cổ vũ của bạn bè, đồng nghiệp. Khoảnh khắc ấy, dường như họ quên đi mọi thứ xung quanh, chỉ còn lại hai trái tim hòa chung một nhịp. Ngay khi hình ảnh và video từ hôn lễ được lan truyền lên mạng, cộng đồng mạng khắp nơi bùng nổ. Các hashtag về hôn lễ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong leo thẳng lên top tìm kiếm. Có người viết, đây mới đúng là đám cưới trong mơ. Người khác bình luận, không cần xa hoa, chỉ cần tình cảm thật. Nhìn ánh mắt họ là đủ hiểu, thậm chí có fan quốc tế còn thừa nhận, tôi chưa từng tin vào tình yêu ngôi sao, nhưng hôm nay thì khác. Hôn lễ ấy không chỉ là sự kiện cá nhân, mà còn trở thành một hiện tượng văn hóa, khiến người ta bàn tán suốt nhiều tuần sau đó. Tổ chức hôn lễ tại chính trang viên của mình, Triệu Lệ Dĩnh đã khẳng định một điều, hạnh phúc không nằm ở sự phô trương, mà nằm ở sự chân thành và những kỷ niệm riêng tư. Với cô, đây không chỉ là nơi để tổ chức một buổi tiệc, mà còn là nơi ghi dấu biết bao khoảnh khắc quan trọng trong đời, để từ đây cô và chồng bước sang một chặng đường mới. Và có lẽ, chính sự lựa chọn này đã biến hôn lễ thành một ký ức không thể phai nhạt, không chỉ với họ, mà với cả công chúng. Người ta có thể quên đi nhiều sự kiện ồn ào trong showbiz, nhưng khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh tổ chức hôn lễ tại trang viên của mình sẽ mãi là một chuyện cổ tích có thật trong lòng người hâm mộ. Sau khi hôn lễ khép lại, khung cảnh nơi trang viên vẫn còn vương vấn dư âm của niềm hạnh phúc. Hoa tươi chưa héo, nến vẫn còn mùi thơm, và những dãy bàn dài đã chứng kiến tiếng cười, những cái ôm, và cả những giọt nước mắt xúc động. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không chọn đi hưởng tuần trăng mật xa xôi ngay lập tức. Họ ở lại trang viên, nơi đã trở thành ngôi nhà đầu tiên của hôn nhân. Buổi sáng, khi ánh nắng xuyên qua ô cửa sổ lớn,
Triệu Lệ Dĩnh khoác chiếc áo choàng mỏng, bước ra vườn và mỉm cười khi thấy chồng đang chăm sóc cây cối. Cô nhận ra rằng, đôi khi hạnh phúc không cần phải là những chuyến đi lãng mạn ở trời Tây, mà chỉ đơn giản là khoảnh khắc bình yên khi cả hai cùng nhau làm những việc nhỏ bé. Buổi tối, khi thành phố ngoài kia rực rỡ ánh đèn, trong trang viên lại vang lên tiếng đàn piano dịu dàng. Phùng Thiệu Phong ngồi chơi một bản nhạc quen thuộc, Triệu Lệ Dĩnh dựa đầu vào vai anh. Không ai nói gì, nhưng sự im lặng ấy chứa đầy yêu thương, như một ngôn ngữ riêng mà chỉ hai người hiểu. Một trong những điều khiến khán giả càng thêm ngưỡng mộ chính là sự hòa hợp của hai gia đình. Cha mẹ Triệu Lệ Dĩnh vốn giản dị, khi nhìn thấy con gái trở thành cô dâu rạng rỡ, đã không giấu nổi nước mắt. Họ từng lo lắng rằng con gái vì áp lực nghề nghiệp mà khó tìm thấy hạnh phúc, nhưng hôm nay, sự lựa chọn ấy đã chứng minh, Dĩnh không chỉ thành công trên màn ảnh mà còn thành công trong chính đời sống riêng. Gia đình Phùng Thiệu Phong cũng hết sức xúc động, người mẹ từng rất nghiêm khắc với con trai, hôm nay lại dịu dàng nắm tay con dâu và thì thầm, từ nay, con không chỉ là một diễn viên tài năng, mà còn là con gái trong gia đình này. Khoảnh khắc đó khiến dư luận tin rằng, đằng sau một hôn lễ cổ tích là cả sự hòa hợp và đồng lòng của những người thân yêu. Hôn lễ tại trang viên không chỉ dừng lại ở một sự kiện giải trí, nó trở thành nguồn cảm hứng cho nhiều người trẻ đang băn khoăn về tình yêu. Có cặp đôi đã viết trên mạng xã hội, chúng tôi không cần một đám cưới xa hoa, chỉ cần nhìn vào ánh mắt của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, chúng tôi tin rằng tình yêu giản dị mới là tình yêu bền lâu. Thậm chí, nhiều chương trình truyền hình còn lấy hôn lễ của họ làm ví dụ trong các talk show về hạnh phúc gia đình. Nhiều năm sau, khi người ta nhắc lại, hôn lễ ở trang viên vẫn được xem là một trong những sự kiện đáng nhớ nhất trong sự nghiệp và cuộc đời Triệu Lệ Dĩnh. Dù cuộc sống sau này có ra sao, dù hạnh phúc có còn vẹn nguyên, thì ít nhất đã từng có một ngày, họ là cô dâu chú rể đẹp nhất trong mắt nhau và trong mắt hàng triệu khán giả. Và có lẽ, chính khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong tung hoa cưới, Triệu Lệ Dĩnh nở nụ cười rạng rỡ, khách mời vỗ tay rộn rã sẽ mãi là ký ức lung linh như một thước phim, lưu giữ trong trái tim tất cả những ai từng chứng kiến.